Xin chào các bạn, mình là Elin Nhung. Hôm nay các bạn hãy theo chân nhà mình đi khám phá tour một ngày ở Hòn Tầm nhé. Mình sẽ giới thiệu với các bạn bãi biển của Hòn Tầm, khu tắm khoáng, khu tắm bùn, cũng như các trò chơi thể thao trên biển mà các bạn có thể chơi khi đến Hòn Tầm nhé. Nhà mình đang ngồi chờ để đi ra đảo Hòn Tầm. Sáng nay nhà mình có đến cảng Hòn Tầm để lấy vé Klook mà nhà mình đã mua sẵn ở trên mạng. Bình thường thì các bạn sẽ đi từ bến tàu Hòn Tầm đến Hòn Tầm. Nhưng mà đợt này thì cảng Hòn Tầm họ đang sửa nên là họ kết hợp với Vinpearl và nhà mình sẽ được chở đến đây để đi từ cảng Vinpearl đi bằng tàu cao tốc đến Hòn Tầm. Đây là bến tàu cao tốc để ra đảo của Vinpearl. Bây giờ nhà mình đang ở trong cảng của Vinpearl để đi cùng tàu cao tốc của Vinpearl ra đảo. Nhà chờ của Vinpearl này thì mình thấy cũng khá là rộng rãi, to và sạch sẽ. Ok, bây giờ nhà mình sẽ ra tàu cao tốc để đi ra Hòn Tầm nha. Đây là tàu cano mà sẽ chở nhà mình ra Hòn Tầm. Có 3 cách để các bạn có thể đến được Hòn Tầm. Cách thứ nhất là bạn đi tour 3 đảo thì trong đó cũng sẽ có Hòn Tầm. Hoặc là cách thứ hai thì bạn đi tour chỉ có đi Hòn Tầm không thôi. Và cách cuối cùng đó là bạn đi Hòn Tầm tự túc bằng cách thuê cano riêng. Hôm nay nhà mình sẽ chỉ đi tour Hòn Tầm để có đủ thời gian vừa nghỉ dưỡng vừa khám phá được hết đảo. Tàu cao tốc này vừa chở khách và cũng chở nhân viên nên là to hơn những tàu cao tốc bình thường khác. Gia đình mình đi hay bị say sóng nên là thường chọn ngồi cuối cùng của tàu cho đỡ say các bạn ạ. Tàu cano di chuyển từ cảng ra đến Hòn Tầm thì mất khoảng 10 phút. Tàu cano nhà mình vừa cập bến đến Hòn Tầm rồi các bạn. Đây là cảng mà cano sẽ đỗ khi các bạn đến Hòn Tầm nha. Chỗ này chụp ảnh cũng rất là đẹp đấy. Đầu tiên các bạn sẽ phải đi vào đây để check in và đổi vé để ra thành phòng đeo tay. Nhà mình mua vé combo của Klook với giá 637.000 đồng, bao gồm là tắm biển, bùn khoáng và ăn buffet. Vì vé của nhà mình có cả tắm biển nên là vòng tay của nhà mình sẽ màu tím và các bạn cũng sẽ phải đặt cọc để lấy được vòng tay này. Bên ngoài này cũng có một cửa hàng bán rất là nhiều đồ để nếu như mà bạn nào có quên đồ gì thì có thể mua được ở đây. Ở trên đảo này thì cũng có rất nhiều các trò chơi thể thao trên biển. Tí nữa nhà mình sẽ chơi thử trò flyboard nhé. Những trò chơi này các bạn sẽ phải tự trả tiền vì nó không được bao gồm trong giá vé. Đến đây nếu mà rẽ trái thì các bạn sẽ ra thẳng đến biển. Còn nếu mà rẽ phải thì các bạn sẽ ra khu tắm khoáng và tắm bùn. Nhà mình mua vé trên Klook với giá 602 đồng cho một người. Vé combo đi đảo Hòn Tầm của nhà mình thì đã bao gồm cano vận chuyển 2 chiều từ đất liền, miễn phí sử dụng khăn, đồ tắm, trải nghiệm tắm thác khoáng và hồ khoáng tràn, massage toàn thân bằng hệ thống ôn tuyền thủy liệu Pháp và tự do tắm biển, ngâm bùn khoáng nóng và chèo kayak cũng như là thưởng thức bữa ăn trưa buffet tại nhà hàng Hồn Việt. Đây là toàn cảnh Hòn Tầm nhìn từ trên cao. Đầu tiên cano của các bạn sẽ cập bến ở cái cầu kia. Sau đó các bạn sẽ đi thẳng để đến khu vực check-in.
Cano để đi ra đảo này thì cứ 1 tiếng có một chuyến. Chuyến sớm nhất là sẽ bắt đầu lúc 8 giờ và chuyến về thì là muộn nhất là 16 giờ 20. Phía dưới này có một khu công viên rất là rộng, có rất nhiều chỗ để có thể ngồi nghỉ ngơi và cũng có nhiều chỗ để cho trẻ em có thể chơi. Còn phía dưới những tán cây ở bên trái màn hình là khu tắm bùn và khu vực bể bơi màu xanh này là khu tắm khoáng. Bây giờ nhà mình sẽ tiếp tục đi thẳng ra khu Lễ Tân để gửi đồ nha. Sau khi gửi đồ xong rồi thì các bạn cũng có thể đi đường này, rồi rẽ sang bên tay trái thì cũng có thể xuống được biển. Còn đây là khu công viên của Hòn Tầm. Mình thấy là ở đây rất là rộng rãi và thoáng mát và cũng có nhiều chỗ chơi cho trẻ em. Hòn Tầm chỉ cách thành phố Nha Trang 7 km về phía đông nam với tổng diện tích khoảng 110 ha thuộc vịnh Nha Trang. Sự kết hợp độc đáo giữa du lịch sinh thái và du lịch nghỉ dưỡng khiến Hòn Tầm trở thành địa điểm thu hút đông đảo du khách trong và ngoài nước. Ngoài ra, nơi đây được thiên nhiên ưu ái ban tặng bãi biển hoang sơ, thuần khiết, nước biển trong vắt tận đáy, quanh năm sóng êm, biển lặng, lãng mạn và thơ mộng, rất thích hợp để có chuyến du lịch nghỉ dưỡng cho gia đình, trăng mật hay bạn bè. Bãi biển Hòn Tầm là một trong những bãi biển Nha Trang đẹp nhất, với phong cách hữu tình và rất lãng mạn. Dải cát trắng mịn dài 1 cây số nằm cạnh bờ biển trong xanh đến tận đáy. Phía xa là dãy chòi lá cùng những chiếc ghế nằm. Để đến Hòn Tầm thì bạn có thể đi bất cứ mùa nào, nhưng đẹp nhất vẫn là từ tháng 3 đến tháng 9. Lúc này mùa hè, nắng hơi gắt một tí, nhưng biển Hòn Tầm cực kỳ trong xanh, mát lạnh, là thời gian lý tưởng để vui chơi và nạp vitamin C. Bạn có thể đi chân trần tản bộ trên dải cát, nô đùa cùng sóng, hay ngâm mình dưới làn nước mát lạnh dưới cái nắng oi bức của ngày hè. Hoặc chọn cách nằm dài trên ghế, thưởng thức trái dừa tươi ngọt thanh và ngắm nhìn toàn bộ thành phố Nha Trang ở ngay trước mắt và tận hưởng cảm giác thoải mái và trong lành. Nước biển xung quanh đảo khá tĩnh lặng, sóng êm nhẹ, do đó đây là địa điểm thích hợp để nuôi ngọc trai và cũng là địa điểm lặn ngắm san hô hấp dẫn nhất. Ngoài ra, bạn còn có thể chơi những trò chơi thể thao trên biển như chèo kayak, lái mô tô nước, dù kéo và chơi flyboard. Nhà mình cũng có chơi thử trò flyboard với giá là 1,2 triệu cho 20 phút. Trò này sử dụng động cơ hút nước qua một ống dài phía dưới và đẩy ra một lực rất lớn để nhấc bổng người chơi lên không trung. Mình thấy ở đây cát rất là trắng và mềm mịn. Và mình khuyên các bạn là nếu mà các bạn muốn tắm biển thì nên tắm vào buổi sáng.
Vì buổi sáng ít gió và sóng biển lặng nên là cờ xanh, còn buổi chiều thì gió và sóng biển mạnh nên là cờ đỏ, các bạn cũng không thể tắm biển được. Hôm nay ở đây rất là vắng, mình có cảm giác như là cả hòn đảo này là dành riêng cho gia đình mình vậy. Sau khi tắm biển xong thì bây giờ nhà mình sẽ đi ăn trưa ở nhà hàng buffet Hồn Việt. Còn đây là khu vực tắm bùn khoáng trên đảo Hòn Tầm. Những bồn tắm bùn này được đặt xen kẽ ngay dưới tán cây, hòa mình với thiên nhiên, tạo nên một không gian xanh mát vô cùng thoải mái và thư giãn cho du khách. Trong vé đi tour ở Hòn Tầm thì đã bao gồm bữa ăn trưa buffet tại nhà hàng Hồn Việt. Nhà hàng nằm ngay cạnh khu hồ khoáng nóng của Hòn Tầm nên cũng khá dễ tìm. Đây là hồ bơi nước khoáng vô cực với diện tích 2.000 m². Đoạn đầu này thì sâu 0,8 m cho trẻ em. Còn đoạn phía bên kia thì có sâu 1 m và 1,6 m cho người lớn. Đây là thực đơn của buffet hôm nay. Đầu tiên thì phía bên này có ngao hấp xả này. Tiếp đến có bánh phồng tôm. Và thịt kho măng. Cá kho. Ở đây có món mì trứng xào. Tôm cháy tỏi. Và tôm cháy tỏi. Canh chua cá và cơm. Ngô và khoai luộc. Salad và các loại trái cây như dưa hấu, dứa, ổi. Và đây có gỏi, cà chua và dưa chuột. Phía bên này thì có các loại nước uống là trà đá và nước lọc. Còn đây là view khi ngồi ăn của nhà mình, rất đẹp phải không các bạn? Phía bên này còn có thêm cả bún cá này. Và đằng này cũng sẽ còn thêm rất nhiều chỗ để ngồi nha. Mình thấy buffet ở đây khá đa dạng, có nhiều món khác nhau và ăn cũng ok. Và ngồi đây vừa ăn vừa thưởng thức gió biển, ngắm phong cảnh thì quá là tuyệt vời. Ok, ăn xong bây giờ nhà mình sẽ đi ra để tắm bùn và tắm khoáng. Đi xuống phía dưới này thì các bạn sẽ ra khu vực tắm bùn. Còn bên trái này là khu ôn tuyền thủy Liễu Pháp. Ôn tuyền thủy Liễu Pháp được tạo hình theo động Phong Nha với diện tích 225 m², với thiết kế bằng đá tự nhiên độc đáo. Các tia nước cảm ứng làm sạch cơ thể trước khi vào tắm bùn, mang lại cho bạn cảm giác được thư giãn và dễ chịu.
Đối với du khách một lần đi du lịch Nha Trang, chắc chắn bạn không thể bỏ qua tắm bùn khoáng thiên nhiên. Hình như hồi xưa đây là bể tắm bùn tập thể có sức chứa lên đến 400 khách. Khu tắm bùn được mô phỏng theo mô hình ruộng bậc thang, thân thiện với thiên nhiên và môi trường, cùng nhiều bồn tắm, bao gồm 36 bồn cho gia đình, 27 bồn đôi, 20 bồn nhóm. Với diện tích lên đến 42.000 m², khu tắm bùn Hòn Tầm là khu tắm bùn lớn nhất Việt Nam. Với thiết kế hòa mình với núi rừng thiên nhiên, bạn có thể vừa tắm bùn thư giãn, vừa ngắm cảnh phóng tầm mắt ra vịnh Nha Trang. Khu phức hợp không chỉ có những bồn tắm bùn thư giãn, mà nơi đây được xây dựng thêm những con suối nhân tạo, những tiểu cảnh thiên nhiên tươi xanh, tạo nên một khoảng không gian thân thiện với thiên nhiên. Tắm bùn khoáng giúp chữa được bệnh ngoài da, cân bằng hoạt động của hệ thần kinh, làm đẹp da và giảm stress. Mình thấy lúc mới ngồi vào bùn thì là nước bùn rất là nóng, nhưng mà ngồi được một thời gian thì cơ thể bạn sẽ quen dần với nhiệt độ đấy. Thác tắm khoáng là cảnh quan ấn tượng nhất khi đến với Hòn Tầm. Với diện tích 1.380 m², cao 11 m, bạn sẽ phải ngỡ ngàng trải nghiệm cảm giác đắm mình dưới dòng thác trong không gian hùng vĩ. Bể bơi nước khoáng vô cực Hòn Tầm với diện tích hơn 2.000 m², nằm giữa một bên là sườn đồi, một bên là biển xanh. Bạn có thể thả mình giữa không gian rộng lớn, đắm chìm trong cảnh sắc thiên nhiên tươi đẹp. Hứa hẹn sẽ là điểm nghỉ dưỡng thư thái tuyệt vời nhất tại Hòn Tầm. Cái tên Hòn Tầm mang ý nghĩa bình dị được những người dân làng chài đặt cho. Nhìn từ xa, hòn đảo giống hệt như một con tằm xanh đang hướng đầu về phía đông đại dương. Vì thế nó mang cái tên Hòn Tầm đến thời điểm này. Mình khuyên các bạn nếu mà các bạn cũng muốn đi Hòn Tầm thì hãy dành cả một ngày để đến đây, vì thời gian trôi cực kỳ nhanh luôn. Mình cứ nghĩ là mình sẽ có nhiều thời gian ở đấy hơn nữa, nhưng mà nhà mình trải nghiệm mỗi thứ một ít là đã hết thời gian luôn rồi. Đi về phía bên này thì cũng có nhiều xích đu để các bạn có thể ngồi ngắm biển và chụp ảnh này. Nói chung gia đình mình rất thích tour một ngày ở Hòn Tầm này. Trong một ngày thì bạn sẽ được trải nghiệm rất là nhiều thứ, vừa được du lịch sinh thái lại còn được du lịch nghỉ dưỡng. Bạn sẽ được trải nghiệm tắm biển, chơi thể thao ngoài biển, tắm bùn, tắm khoáng và lại còn thêm cả buffet ăn trưa. Nói chung thời gian trôi rất là nhanh luôn, nên nếu mà bạn đi tour 3 đảo thì bạn chỉ có một vài tiếng ở chỗ này thì sẽ không trải nghiệm được hết. Và tour này cũng rất hợp với gia đình có trẻ em như là gia đình nhà mình. Với đường bờ biển dài hơn 1 cây số, bãi cát trắng mịn, chạy dài là những chặng dừa xanh, dòng nước trong xanh nhìn thấy đáy, tất cả tạo nên một khung cảnh nên thơ và lãng mạn. Dạo bước trên những bãi cát trắng, thỏa sức sống ảo với những góc chụp ảnh lung linh, hòa mình vào thiên nhiên nắng gió và tận hưởng dòng nước mát lạnh sẽ giúp bạn quên đi mọi buồn phiền của cuộc sống. Vì vậy, Hòn Tầm là một địa điểm du lịch lý thú không thể bỏ qua nếu các bạn đến Nha Trang. Và cuối cùng thì cảm ơn các bạn đã theo dõi video này của nhà mình.
Và nếu thích video này, các bạn hãy ấn nút like và nút đăng ký để theo dõi thêm nhiều video của nhà mình về những chuyến đi du lịch mỗi tuần nha.